Đã ăn chiều vốn coi trọng văn nhân, lại khinh thường thương nhân, vì thế trên phố dần dần xuất hiện tục lệ, bảng hạ bắt tế. Các phú thương dùng vàng bạc để dụ dỗ, tranh giành các sĩ tử có tên trên bằng vàng về làm con rể, tạo quan hệ với người làm quan. Giản gia là cửa hiệu vàng bạc có danh tiếng ở phủ Giang Ninh, có người đồ sộ, giàu có một vùng. Giản lão gia không cam lòng cả đời làm thương nhân. Chỉ tiếc vợ cả đã chết sớm, chỉ để lại một nữ nhi là Giản Minh Thư. Ông liền nghĩ ra cách để bắt dê quý. Giản lão gia răng lưới rộng, ông lựa chọn vài vị thư sinh nhà nghèo, dốc lòng bồi dưỡng, chỉ đợi ngày yết bảng để chọn rể cho Giản Minh Thư. Ngày yết bảng thi hương cũng chính là ngày ông thu lưới, mà Lục Thảng vừa vặn là một con cá trong ao cá của ông. Minh Thư đã sớm đem lòng ái mộ Lục Thảng, nhưng Lục Thảng lại vô tình, ghét bỏ Giản gia tạo ân để cầu báo, chưa bao giờ có sắc mặt tốt với Giản Minh Thư. Ngày yết bảng, Minh Thư tới thăm mẹ con Lục Thảng, cũng như bao lần khác, dù cho Minh Thư có cố gắng đến đâu, cũng chỉ nhận được sự ghét bỏ, lạnh nhạt của chàng. Lục Thảng trúng giải nguyên, Minh Thư chưa kịp chúc mừng thì chàng đã nói lời từ biệt. Chàng sẽ mang theo Tằng Thị tới kinh thành, rời xa Giang Ninh phủ, không còn quay trở lại nữa. Chàng cảm ơn những chiếu cố của Giản gia bao năm qua, cũng từ chối tấm chân tình của Minh Thư. Nàng cũng không hề dây dưa ướt át, tình cảm vốn là thứ không thể cưỡng cầu. Từ nay, chàng đi cầu dương quan, ta đi cầu độc mộc, nam cưới nữ gả, không còn liên quan. Tằng Thị là người Vu Hồ, chồng chết sớm ở vậy nuôi con. Năm Lục Thảng 7 tuổi, Vu Hồ gặp lũ lụt, bệnh dịch hoành hành. Tằng Thị mang theo Lục Thảng chạy nạn, lang bạt suốt 2 năm, cuối cùng dừng chân ở huyện Giang Ninh. Hai mẹ con vô cùng nghèo khó vất vả, khi đó Lục Thảng đã có thể giúp đỡ việc nhà. Vô cùng cố gắng khổ đọc, đạt được thành tích đứng đầu trong kỳ thi đồng sinh, được Thư viện Minh Đức phá lệ thu nhận. Không những được miễn tiền nhập học, còn có thể chép sách để kiếm tiền. Khi đó, mẫu thân Minh Thư vẫn còn sống, nhìn chúng kỹ thuật thêu thùa của Tằng Thị, lại thấy Tằng Thị cơ khổ, nên đem tất cả công việc may vá trong nhà giao cho bà. Khi mẫu thân Minh Thư bệnh nặng, Tằng Thị cũng thường ghé qua trò chuyện chăm sóc. Minh Thư và Lục Thảng cũng dần dần quen thuộc hơn. Từ khi Giản mẫu qua đời, Tằng Thị vì tránh tị hiềm nên cũng không đến Giản gia nữa. Số lần nàng gặp họ cũng ít đi, cũng không biết từ khi nào bọn họ đã trở nên xa cách. Tính ra, bọn họ đã quen biết hơn 10 năm, gặp nhau khi tóc còn đầy chòm. Hiện giờ, nàng đã qua cập kê, chàng cũng đã qua nhược quán. Thời gian qua đi vội vàng, hai đứa trẻ vô tư ngày xưa, giờ đây đã đổi thay. Tằng Thị thích Giản Minh Thư là điều mà ai cũng dễ dàng biết được. Bà cũng mong hai đứa trẻ có thể đến với nhau, dù sao bao năm qua, bà cũng xem Minh Thư như con gái của mình. Lục Thảng đối với người ngoài thì lạnh lùng ít nói, nhưng đối đãi với mẫu thân thì cực kỳ ôn hòa hiếu thuận. Mặc dù từ nhỏ Lục Thảng chuyện gì cũng nghe theo bà, nhưng ở chuyện hôn nhân đại sự cũng không phải ngu hiếu. Thấy hai người quyết tuyệt, bà cũng chỉ đành lặng lẽ thở dài. Thời gian 10 năm, Giang Ninh vẫn không phải cố hương của chàng, mà nàng cũng chỉ là khách qua đường mà thôi. Từ sau khi bị Lục Thảng từ chối, Giản Minh Thư cũng không hề khóc lóc. Vì chuyện này mà nàng cùng cha đã cãi nhau, cha con hai người giận dỗi, chiến tranh lạnh suốt mấy ngày. Cuối cùng, vẫn là người làm cha phải mình chủ động tới dỗ dành. Ông thở dài, ương ngạnh thì ương ngạnh đi, dù sao cũng là ông sủng ra tới. Tuy là một người thực dụng, nhưng Giản lão gia thực sự yêu thương con gái của mình. Giản phu nhân mất sớm, chỉ để lại cho ông một đứa con gái. Vì Minh Thư, Giản lão gia còn không dám lấy vợ kế. Ông nuôi con gái như nâng vàng đội ngọc, Minh Thư không cần nhìn sắc mặt ai mà sống, thoải mái tự tại là nhờ có người cha này. Cho dù người khác cảm thấy Giản lão gia đê tiện, thô bỉ giống con buôn như thế nào, thì trong lòng Minh Thư, ông chính là người cha tốt nhất trên thế gian này. Vì trong nhà không có chủ mẫu nên chuyện nội trạch không có người xử lý. Hơn nữa, Minh Thư cũng lớn dần, không thể suốt ngày đi theo cha. 5 năm trước, Giản lão gia nạp thêm Chu Thị, nâng làm lương thiếp. Có lẽ ông cũng muốn sinh thêm một đứa con trai để thừa kế gia sản. Nếu không, gia sản cuối cùng về tay ai cũng chưa biết. Minh Thư cũng không có người chống lưng. Chu Thị là con vợ lẽ của một phú hộ trong thành, bởi vì gia đình làm ăn sa sút mới phải đến Giản gia làm thiếp. Chu Thị vào cửa 5 năm, cho đến năm ngoái mới sinh một đứa con trai, cứ ngỡ mẹ quý nhờ con.
Nhưng không ngờ, Giản Kim Hải vẫn chưa có ý định nâng bà ta lên làm phu nhân. Chỉ đặt đứa con trai này dưới danh nghĩa của vợ cả đã mất. Đứa bé được sinh ra trước khi Minh Thư đính hôn gả chồng, giống như bà ta đã tính toán sẵn thời điểm mang thai. Chu Thị gả vào Giản gia 4 năm không con, tại sao lại mang thai vào lúc này? Thời gian bà ta mang thai, cha nàng bận việc xa nhà, mà thời gian đó Chu Thị lại thường xuyên ra ngoài thắp hương bái Phật khắp nơi, hành tung cổ quái. Lẽ ra Minh Thư cũng không để chuyện này trong lòng, cho đến khi đứa bé được sinh ra, nàng mới cảm thấy có chút không thích hợp. Nàng âm thầm bắt đầu tra Chu Thị. Chùa Vân Hoa chính là nơi Chu Thị đi nhiều nhất. Mỗi tháng bà ta sẽ đến chùa Vân Hoa ít nhất 2-3 ngày. Ngay cả khi con trai bà ta ốm nặng cũng không ngăn cản được bà ta. Gần chùa Vân Hoa có am Thủy Tiên, ngày thường không mở cửa, chỉ tiếp đón người quen. Mỗi lần Chu Thị đi chùa Vân Hoa đều lén lút một mình tới am Thủy Tiên. Am Thủy Tiên cũng không phải một cái am ni cô đứng đắn. Đó là nơi các quý nhân thường đến tìm hoa vấn liễu, lén lút hẹn hò. Nghe ngóng được tin tức, Minh Thư quyết định 3 ngày hôm sau sẽ tới chùa Vân Hoa theo dõi Chu Thị. Nàng chuẩn bị đánh cho Chu Thị, không kịp trở tay. Ngày này cũng là ngày mẹ con Lục Thảng rời Giang Ninh Phủ. Nhưng Minh Thư tâm ý đã quyết, không muốn dây dưa nhiều, nên cũng không có ý định đưa tiễn. Nhưng trên đường nàng tới chùa Vân Hoa lại gặp được Lục Thảng. Hai người lướt qua nhau như chưa từng quen biết. Vận khí của Lục Thảng không được tốt lắm. Sau khi gặp Minh Thư không bao lâu thì xe ngựa xảy ra vấn đề. Chàng chỉ có thể đánh xe ngựa tới rừng cây ở chân núi Vân Hoa để sửa. Sắc trời đã tối, không kịp đuổi tới trấn Tầm Dương. Chàng quyết định ở lại bìa rừng, nghỉ tạm một đêm. Giản Minh Thư tới chùa Vân Hoa, dâng bái lễ Phật, sau đó về xương phòng nghỉ ngơi, đợi trời tối mới lặng lẽ tới am Thủy Tiên. Nàng muốn nhìn xem người nào lén lút với Chu Thị hơn 2 năm qua. Giản gia đối xử với Chu Thị không tệ, cung phụng bà ta ăn sung mặc sướng, sinh con trai ra có thể thừa kế gia sản, sinh con gái cũng sẽ được cưng chiều, kể cả không con, Giản gia cũng tuyệt đối không bạc đãi. Nhưng nhìn xem Chu Thị đã làm cái gì, chỉ sợ không những cùng người gian díu sinh nghiệt chủng, còn có ý định tính kế gia sản của Giản gia. Minh Thư không thể nhẫn nhịn được nữa, nhưng cũng sợ sau khi cha biết sẽ tức giận sinh bệnh, nên nàng muốn điều tra rõ rồi mới quyết định. Quả nhiên, Chu Thị lén tới gặp gian phu, bọn chúng bàn bạc nghĩ cách cướp đoạt tài sản của Giản gia. Khi nghe được tối hôm đó chính là thời điểm bọn chúng gây án, Minh Thư vì quá hoảng sợ mà bị phát hiện, nàng bị truy lùng đuổi giết. Lục Thảng bừng tỉnh giữa cơn ác mộng, chàng nghe thấy tiếng hét của một cô gái, có cả tiếng trọng vật lan xuống sườn núi. Chàng vội vàng cầm đuốc tìm kiếm ở trên núi Vân Hoa. Khi thấy Giản Minh Thư hai mắt nhắm nghiền, nằm trong vũng máu, chàng vô cùng khiếp sợ, trái tim hốt hoảng như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Bàn tay chàng run rẩy đặt dưới mũi nàng, đến tận khi cảm nhận được hơi thở mong manh của nàng thì chàng mới nhẹ nhàng thở ra. Mới đầu, chàng cứ ngỡ Minh Thư gặp phải Sơn Phỉ, nhưng nếu như thế, tại sao không có người của Giản gia tìm kiếm nàng? Chàng cảm thấy chuyện này kỳ quặc. Xa trên sườn núi, trong ánh lửa có ánh bạc lóe lên, đó là ánh sáng phản xạ của binh khí. Biết sự phát ra có điểm chẳng lành, chàng bế Minh Thư lên xe ngựa, xóa đi dấu vết, rồi nhanh chóng đánh xe tới trấn Tầm Dương. Theo lý thuyết, Minh Thư gặp nạn thì phải báo quan, nhưng Lục Thảng vẫn cảm thấy chuyện này có gì đó rất kỳ quặc. Chàng muốn báo tin trước cho Giản gia, rồi mới báo quan để tránh gặp tai họa. Chàng đưa Minh Thư tới y quán, giao nàng cho thằng Thị chăm sóc, rồi tới cửa hàng của Giản gia ở trấn Tầm Dương. Nhưng lại thấy có người đang theo dõi Giản gia, giống như đang săn lùng một ai đó. Đây không phải hành động bình thường của Sơn Phỉ. Sơn Phỉ dù có ra tay tàn nhẫn, nhưng nếu đã cướp được bạc thì sẽ không đuổi theo một cô nương đã chạy trốn. Những người này còn biết Giản gia ở trấn Tầm Dương có cửa hàng, rõ ràng là nhằm vào Minh Thư, hoặc vì Giản gia mà tới, cũng không phải bình thường Sơn Phỉ. Sáng sớm hôm sau, Giản Minh Thư vẫn như cũ, không có dấu hiệu tỉnh lại. Lục Thảng quyết định quay lại Giang Ninh, báo tin cho Giản lão gia. Vậy mà, khi trở về Giang Ninh, chàng lại nghe được tin. Đêm qua có sơn tặc xông vào Giản gia, giết người cướp của. Khi quan phủ đến, thì Giản gia đã bị vây trong ánh lửa. Tính cả Giản lão gia, tất cả 37 mạng người. Giản gia gặp nạn ngay sau khi Minh Thư bị đuổi giết. Hung thủ rất có thể là cùng một đám người. Nhưng nếu là Sơn Phỉ
vì sao lại đuổi theo Minh Thư. Hung thủ còn biết rõ cả chi nhánh cửa hàng của Giản Gia, rõ ràng là vô cùng hiểu biết Giản Gia. Lục Thàng cảm thấy chuyện này không đơn giản là sân phỉ cướp bóc. Những kẻ ẩn nấp xung quanh cửa hàng và quan sai canh giữ ở Giản Gia đều ăn mặc bình thường, chân lại đi ủng quân đội. Lục Thàng đánh mất ý định báo quan. Nếu chuyện này là quan phỉ cấu kết, báo quan cũng giống như đưa dê vào miệng cọp. Minh Thư nhất định đã biết điều gì đó, nên hung thủ mới giết người diệt khẩu. Nếu nàng trở lại Giang Ninh, chỉ có một con đường chết. Giản Minh Thư tỉnh lại, nàng không nhớ nổi chính mình là ai. Trong đầu trống rỗng, quá khứ như một tờ giấy trắng. Giản Gia gặp nạn, Giản Minh Thư lại mất trí nhớ. Lục Thàng chỉ có thể đưa nàng vào kinh để có thể chăm sóc, bảo vệ nàng. Chờ đến ngày cánh chim của chàng đủ cứng rắn, sẽ đưa Minh Thư trở về Giang Ninh để tra rõ. Chàng cứu nàng, nhưng lại không muốn nảy sinh tình cảm mà dây dưa như trước đây. Vì vậy, chàng nói với Tằng Thị sẽ giả làm huynh muội với Minh Thư. Minh Thư mới vừa tỉnh không lâu, đầu vẫn còn choáng váng nặng nề, nhưng chuyện này cũng không gây trở ngại cho phán đoán của nàng đối với tình huống trước mắt. Chính vì nàng mất đi toàn bộ ký ức, nên thân phận hay quá khứ của nàng đều trở thành thứ mà người khác có thể tùy tiện bịa đặt và lừa dối. Nàng quan sát thấy mẹ con Lục Thàng điều kiện kinh tế không dư dả, tới một chén cháo loãng cũng phải luyến tiếc. Minh Thư lặng lẽ quan sát tay mình, lòng bàn tay không một chút kén, trắng nõn như ngọc, cổ tay còn đeo một chiếc vòng giá trị thiên kim. Một cô gái nhà nghèo, khó mà có một đôi tay như vậy. Chỉ cần hơi chút tìm tòi suy nghĩ, đầu nàng lại đau. Nàng trở thành một người không có quá khứ. Hai người này thật là mẫu thân và ca ca của nàng hay sao? Lục Thàng nói, bọn họ là huynh muội, nàng không phải không hoài nghi. Nàng không biết bọn họ muốn gì, nhưng nếu không phải người một nhà, nàng lại không thể giải thích được cảm giác thân thiết khi nhìn thấy Lục Thàng và Tằng Thị. Đặc biệt là Lục Thàng, nàng có một sự tin cậy không thể hiểu được với chàng. Hơn nữa, nhìn Lục Thàng và Tằng Thị chăm sóc mình, không kêu khổ, không chê mệt, sự chăm sóc cẩn thận như vậy, bọn họ phải có mối quan hệ vô cùng thân thiết. Nàng cảm thấy tràn đầy mâu thuẫn, hình như nàng đã quên đi một chuyện rất quan trọng, nhưng cố gắng mãi cũng không nhớ ra được điều gì. Lục Thàng hy vọng nàng cứ là đại tiểu thư xinh đẹp kiêu ngạo như trước, còn hơn dáng vẻ cau mày suy nghĩ, ốm yếu bệnh tật như bây giờ. Nhưng Giản lão gia và Giản gia đã không còn, ngay cả mạng sống của nàng cũng khó bảo toàn, kể cả nàng có nhớ lại, cũng không thể trở về như trước kia được nữa. Tất cả việc chăm sóc Minh Thư, kể cả việc đút cơm cho nàng, cũng là Lục Thàng tự tay giành lấy. Minh Thư có chút ngượng ngùng, nhưng nghĩ lại, nếu bọn họ là huynh muội, chăm sóc nhau cũng là thường tình. Cách y quán không xa là trà quán lớn nhất trấn Nầm Dương, cũng là nơi lưu thông tin tức. Minh Thư lén đi tới trà quán để xem có tìm được chút tin tức gì về thân phận của mình hay không. Nhưng nàng chỉ nghe loáng thoáng về án tử Giản Gia, chưa kịp tìm hiểu sâu, đã bị hai người lạ mặt theo dõi đuổi giết. Ngay lúc nguy hiểm nhất, nàng được Lục Thàng cứu, chàng xông tới chặn đao, đánh trả bọn chúng, rồi kéo theo nàng bỏ trốn. Minh Thư khá bất ngờ, nàng cứ tưởng thư sinh thì chỉ biết đọc sách, có thư sinh nào biết đánh nhau như chàng. Trong nhà chỉ có hai mẹ con, chàng và Tằng Thị thường xuyên bị bắt nạt. Chàng cũng từng là một cậu bé, đánh nhau từ đầu đường đến cuối ngõ, suýt thì trở thành thủ lĩnh đám côn đồ của hẻm Trường Khang. May mà lúc đó Tằng Thị khóc lóc khuyên nhủ mới kéo chàng về con đường chính đạo. Bọn chúng ở trà quán ôm cây đợi thỏ, chứng tỏ đang muốn diệt cỏ tận gốc. Chúng đã biết vị trí của nàng, rất nhanh sẽ đuổi tới, y quán đã không còn an toàn. Chàng vì xông tới chặn đao cho nàng mà bị thương. Minh Thư càng nghi hoặc, nếu Lục Thàng không phải ca ca ruột của nàng, thì tại sao lại phải mạo hiểm như vậy để cứu nàng? Trong khi chàng vốn là Giải Nguyên, có tiền đồ tự gấm. Lục Thàng biết Minh Thư hoài nghi, biết vì sao nàng rời y quán, biết nàng cũng không tín nhiệm, nhưng chàng không hề biểu hiện một chút oán trách nào. Nàng vốn là một người thông minh, sao lại không nhìn ra sự khác biệt giữa bọn họ? Một người sinh ra trong gia đình quyền quý, còn một người sống mệt mỏi trong con hẻm nghèo. Chàng trở lại Giang Ninh, muốn tìm thử xem có thân thích nào đáng tin cậy, có thể chăm sóc cho nàng không. Nhưng càng hỏi thăm, chàng càng thêm xác định vụ thảm án của Giản Gia có rất nhiều chi tiết khả nghi. Vậy mà quan phủ lại chỉ kết luận do Đào Phì cướp bóc, niêm phong tất cả tài sản của Giản Gia. Tất cả họ hàng của Giản Gia
cũng không có một ai có thể giao phó. Nếu đưa Minh Thư về Giang Ninh, cũng giống như đẩy nàng vào đầm rồng hang hổ. Chàng càng kiên định với ý nghĩ mang nàng vào kinh. Chuyện này nếu nói cho nàng thì sẽ là một đả kích rất lớn. Vốn dĩ, thương thế của nàng vẫn chưa khỏi, không thể chịu thêm kích thích được nữa. Từ nhỏ, nàng đã là một người có chính kiến. Nếu biết chân tướng, chắc chắn nàng sẽ chạy về Giang Ninh, vậy thì sẽ rất nguy hiểm. Sợ bị truy đuổi, Lục Thàng không dám dừng lại lâu. Chàng nhờ đại phu giúp họ che giấu hành tung, rồi mang theo Tằng Thị và Minh Thư rời trấn Tầm Dương, cho tới khi ra khỏi Giang Nam, tiến vào Dự Châu. Tiền bạc tiết kiệm được đã dùng không ít để trị thương cho nàng, số còn lại phải tiết kiệm để thuê nhà khi hồi kinh. Lục Thàng thuê khách điếm cho Tằng Thị và Minh Thư, còn chàng thì ngủ tạm một đêm trong xe ngựa. Minh Thư da kiều thịt quý, là đại tiểu thư được chiều chuộng từ khi sinh ra, đến khi mặc quần áo vải thô của Tằng Thị thì bị chảy ra mẩn ngứa. Tới phái huyện, Tằng Thị lại lâm bệnh, Lục Thàng đành phải đưa Minh Thư tới tiệm vải chọn mua áo yếm. Minh Thư giật mình ngây ngốc, nàng không thể nào tưởng tượng được người như Lục Thàng sẽ đưa nàng đi mua yếm. Minh Thư dù đã mất trí nhớ, nhưng kiến thức thương trường như đã khắc sâu vào xương cốt, các con buôn đều bị nàng phản bác nói không nên lời. Minh Thư ép được giá thì hết sức vui mừng đắc ý. Lục Thàng lặng lặng nhìn nàng, người vẫn là người quen thuộc nhưng tính cách lại làm chàng cảm thấy xa lạ. Nếu không phải cô nương trước mắt vẫn là khuôn mặt ấy, Lục Thàng đã nghĩ đây không phải là Minh Thư. Một cô nương sống trong nhung lụa, đi theo chàng, một văn tiền cũng phải chia đôi để tiêu. Ngược lại còn an ủi chàng, có lẽ chàng chưa bao giờ thực sự hiểu Minh Thư. Minh Thư khôi phục thật sự nhanh chóng, nàng cũng dần tỉnh táo, vui vẻ hoạt bát hơn xưa. Dù vậy, những hoài nghi trong lòng nàng vẫn chưa từng buông xuống. Từ đặc điểm cơ thể của nàng đến những thói quen không hợp nhau trong sinh hoạt đều nhắc nhở nàng, bọn họ thực sự khác biệt. Tiếp xúc trong khoảng thời gian này, nàng có thể nhận ra Tằng Thị và Lục Thàng rất hiểu biết nàng, ít nhất trước kia bọn họ cũng là người quen. Sau 3 ngày ở phái huyện, Lục Thàng lại mang theo Tằng Thị và Minh Thư khởi hành. Mới từ phái huyện xuất phát một ngày, họ đã gặp phải bão tuyết. Chưa kịp tới thành trấn tiếp theo, Lục Thàng đành phải chịu đựng rét lạnh, đánh xe tìm chỗ trú ẩn. Cuối cùng, họ cũng tìm được một khách điếm. Minh Thư và Lục Thàng cùng nhau tiến vào xem xét. Theo dấu vết để lại, họ suy đoán ra có một đội áp tiêu bị đánh cướp, có lẽ đang bị nhốt ở trong khách điếm. Lục Thàng dùng đao chém thương lính canh gác, rồi ép hắn giao ra bản đồ bố phòng. Sau đó chàng thay quần áo, giả trang thành tên cướp, dùng kế lừa đội cướp rời đi. Khi chàng bị tên cướp nghi ngờ mà quay lại đánh lén, Minh Thư dùng bình sứ đập vỡ đầu tên cướp cứu chàng. Sau đó, Minh Thư dùng thuốc giải cứu tình người của Tiêu Cục. Tiêu đội đến từ Lâm An, được cửa hàng Đào Ký thuê để vận chuyển một lô ngọc thạch giá trị xa xỉ. Vì để tránh bị chặn cướp, họ giả trang hàng hóa thành gốm sứ. Nhưng tiểu nhị của Đào gia lại vì tham lam mà cấu kết với Sơn Tặc làm nội gián. Bọn chúng thiết hạ bẫy dập, vây nhốt Tiêu đội, hòng cướp đi số ngọc thạch này. Sau khi bọn cướp phát hiện bị Lục Thàng lừa, chúng ngay lập tức cưỡi ngựa, quay trở về khách điếm đuổi giết chàng. Lục Thàng vừa phải bảo vệ Minh Thư, vừa phải chống lại bọn cướp. Khi thấy tên cướp chém về phía Minh Thư, chàng lao tới để chắn đao, lại không may trượt chân ngã xuống vực. Minh Thư ngây ra như phỗng, khóc lóc gọi chàng. Lúc này chỉ cần chàng quay lại, suốt đời này chàng sẽ là ca ca của nàng. Lục Thàng lấy hết sức leo lên vách đá, đập vào mắt chàng là đôi mắt ướt đẫm của Minh Thư. Sau khi Giản phu nhân mất, chàng chưa từng nhìn thấy Minh Thư khóc. Khi bị chàng từ chối ở Giang Ninh, rồi khi nàng mất trí nhớ, nàng cũng chưa hề khóc. Vậy mà, nàng lại khóc vì chàng. Hai người trở về xe ngựa tìm Tằng Thị. Khi nghe Minh Thư gọi mình là mẹ, Tằng Thị ôm Minh Thư bật khóc. Năm đó, chàng 19 tuổi, Minh Thư 17 tuổi. Họ trở thành huynh muội, Giản Minh Thư sửa thành Lục Minh Thư. Tối đó, Minh Thư chờ Tằng Thị ngủ, lén mang thuốc trị thương tới băng bó cho chàng, nhưng lại vào nhầm lúc Lục Thàng đang tắm. Lục Thàng tức điên mà giáo huấn nàng, sợ nàng lại không cẩn thận nhìn phải nam nhân khác. Minh Thư thầm nghĩ, ý chàng là nhìn người khác không được, nhưng nhìn chàng thì được đúng không? Minh Thư băng bó cho Lục Thàng, còn bôi cao cho chàng. Lục Thàng chỉ cảm thấy cả người đều không thích hợp, muốn chạy trốn, lại trốn không thoát. Sự ôn nhu của Minh Thư khiến chàng run rẩy. Lục Thàng không ngừng đánh thức chính mình, bọn họ là huynh muội, không được suy nghĩ miên man. Sáng hôm sau,
Chàng nhìn thấy Minh Thư đang cười nói vui vẻ cùng một nam nhân, người hôm qua được Minh Thư cứu tỉnh, Đào Gia Lăng Quân. Mày Lục Thẳng nhăn lại như sâu gióm, trừng mắt nhìn Minh Thư. Họ phải tránh bão 5 ngày mới có thể lên đường hồi kinh. Minh Thư đã rất quen thuộc với người trong tiêu đội, đặc biệt là tiểu lang quân Đào Gia, Đào Dị Khiêm. Đã đến lúc lên xe xuất phát mà Đào Dị Khiêm vẫn còn lưu luyến không rời nhìn nàng. Lục Thẳng nhìn mà trong lòng bực tức. Minh Thư mất trí nhớ, tính tình lại hoạt bát tinh nghịch như khi còn bé, hai người cũng từng nghịch ngợm như vậy. Nàng bắt đầu thay đổi từ khi mẫu thân qua đời, dù Giản lão gia có yêu thương nàng bao nhiêu thì cũng không thể thay thế được mẫu thân. Giản gia to như vậy, nhưng chỉ có một người con gái là nàng. Nàng phải học cách quản lý gia sản, việc nội trạch từ rất sớm. Nàng là bộ mặt của Giản gia, đi ra ngoài không thể làm mất mặt gia tộc nên mới học cách thu liễm tính tình. Chàng cũng không còn hay đến Giản gia nữa. Tới khi gặp lại, nàng đã ra dáng một thiên kim đại tiểu thư, thành ánh trăng xa xôi không thể nào với tới. Minh Thư dần dần tiếp nhận thân phận của mình, thân thiết vui vẻ với mẹ và ca ca. Nhưng Lục Thẳng lại dần dần nhận ra chàng đã có một quyết định sai lầm. Đào Dĩ Khiêm muốn mang Minh Thư cưỡi ngựa, Lục Thẳng lại cướp ngựa của hắn, leo lên ngựa, ôm Minh Thư cưỡi ngựa ngắm nhìn kinh thành, chàng còn vô thức vuốt tóc cho nàng. Lục Thẳng ngơ ngác nhìn tay mình, dường như bàn tay này không phải của chàng, thân thể này cũng không phải của chính mình. Nụ cười trên môi dần dần vụt tắt, chàng đang làm cái gì? Cho dù là huynh muội, hành động này cũng quá thân thiết ái muội đi. Chàng bực mình nhảy xuống ngựa, Minh Thư cũng không biết tại sao, đang vui vẻ mà ca ca lại trở mặt nhanh như thế. Đào Dĩ Khiêm vui vẻ nói chuyện với Minh Thư thì bị Lục Thẳng xen vào. Lục Thẳng ánh mắt giống như chỉ trích hắn, muốn bắt cóc Minh Thư. Thiên địa chứng giám, hắn chưa từng có như vậy dơ bẩn ý niệm. Lúc ăn cơm, Minh Thư dùng bàn tay lau cọng hành dính bên miệng Lục Thẳng. Chàng xấu hổ đó hết hai tai, còn quát Minh Thư. Huynh muội đã trưởng thành, nên hiểu được nam nữ thụ thụ bất thân. Minh Thư cũng sinh khí, lúc trước chàng chăm sóc cho nàng, ôm nàng đút cơm, còn cầm tay nàng, như thế nào chàng không tị hiềm, đến lượt nàng thì lại thành không đúng mực. Lục Thẳng thuê một căn nhà ở Biện Kinh, trong thời gian ở cùng Minh Thư, dần dần nàng bị Minh Thư cuốn hút. Để tránh nảy sinh tình cảm, chàng quyết định không thể ở cạnh Minh Thư được nữa. Kỳ thi mùa xuân sắp tới, tổng cộng chỉ còn 3 tháng thời gian, còn chưa ăn Tết xong, Lục Thẳng đã vội vàng thu thập hành lý, chuyển tới Tùng Linh Thư viện. Trước khi đi, chàng dặn dò Minh Thư không được ra ngoài làm việc. Nhưng chân trước chàng vừa đi, chân sau Minh Thư đã đi tìm Đào Dĩ Khiêm, nhờ hắn xin việc cho nàng. Dù sao việc nhà nàng cũng không biết làm, nhà lại nghèo, không thể để mẹ may vá vất vả. Nàng được Đào Dĩ Khiêm giới thiệu tới Ân gia để làm thư đồng cho Ân Thục Quân, biểu muội của hắn. Ân Thục Quân là trưởng nữ của Ân gia muốn gả nàng cho Tam hoàng tử, nhưng nàng lại có tiếng ngang ngược thô bạo. Vì để dạy dỗ nàng, Ân gia liền tìm thư đồng đi theo để giám thị. Lục Thẳng đã tới Tùng Linh Thư viện nửa tháng, thư viện miễn tiền học, lại bao ăn ở, Giang Ni Phủ cũng đã trợ cấp. Vì để kiếm tiền sinh hoạt phí cho mẹ và Minh Thư, chàng phụ giúp quét dọn thư viện, sắp xếp sách vở thư phòng, chàng còn bán cả sổ tay chú giải và bài văn chương của mình. Chàng cảm thấy quyết định chuyển tới thư viện là đúng đắn. Nửa tháng qua, chàng không còn xúc động khi nghĩ tới Minh Thư. Chàng nghĩ những rung động nhất thời đó là do tuổi trẻ chưa trải sự đời. Chàng luôn tự nhủ phải xem Minh Thư như muội muội, nhưng đêm về lại hay nhớ về nàng, cũng không biết nàng mặc quần áo mới trông sẽ như thế nào. Đang suy nghĩ thì chàng nghe thấy tiếng Minh Thư gọi mình, nhìn thấy nàng, tim lại rung động, hơn nửa tháng thanh tu, ngay lập tức phá công. Trong lúc chờ Lục Thẳng làm việc, Minh Thư nhìn thấy một người, xa quá nàng nhìn không rõ mặt, chỉ thấy thiếu niên bóng dáng cao dài, mặc một bộ quần áo màu lam. Nàng thấy hắn cực kỳ giống một người, giống người nào đó, đã được nàng khắc sâu vào ký ức. Nàng không nhớ nổi người đó là ai, nhưng lại vô thức lẩm bẩm, ta muốn gả cho chàng. Lục Thẳng mặt đen thui, tay bẻ gãy cán chổi, sự bình tĩnh của chàng đột nhiên mất khống chế, hai mắt đỏ ngầu. Minh Thư hoàn hồn, thấy chàng giận thì lập tức đuổi theo xin lỗi. Nàng nghĩ chắc là ca ca không muốn nàng đòi gả chồng nên tức giận. Lục Thẳng mắt điếc tai ngơ, sắc mặt kém tới cực điểm, trong lòng hốt hoảng, ngực như có tảng đá đè nén. Trong đầu tất cả đều là khoảnh khắc, Minh Thư ngơ ngác ngóng nhìn nam nhân khác. Kia ánh mắt,
kia biểu tình còn có câu ta muốn gả cho chàng. Càng nghĩ tới, chàng càng cảm thấy hoang mang, tim buồn bực đau nhói. Chàng không thể bình tĩnh, chỉ có thể càng đi càng nhanh, phảng phất muốn đem sự tức giận phát tiết ở bước chân. Minh Thư vội vàng đuổi theo, nghe hai chữ ca ca, chàng cảm thấy hết sức chói tai. Minh Thư nịnh nọt mãi, cơn giận của chàng mới bình ổn. Nàng lại hỏi vị công tử kia là ai. Chàng lạnh mặt đuổi nàng về, không cho nàng tới thư viện nữa. Minh Thư tới Ân gia nhận việc, sau vài ngày tiếp xúc quan sát, nàng cảm thấy tính tình của Ân Thục Quân thay đổi, chắc chắn có một lý do nào đó. Thứ nữ Ân Lương Quân, tuy là con vợ lẽ, nhưng lại thân thiết với chủ mẫu còn hơn cả trưởng nữ. Các mối quan hệ với người trong phủ đều tốt. Ngược lại trưởng nữ Thục Quân vì 2 năm trước tính tình biến đổi, trở nên bạo ngược mà bị cha mẹ hạ nhân ghét bỏ. Minh Thư lớn lên xinh đẹp, tính tình lại hoạt bát đáng yêu. Nàng tới Ân gia như cá gặp nước. Thấy nàng dùng mưu kế bắt chẹt được Thục Quân, các tỷ nữ vô cùng tôn sùng nàng. Nhờ đó, Minh Thư dễ dàng điều tra hơn. Thục Quân vốn là một cô nương xinh đẹp kiều diễm, tính cách rộng rãi, rất được cha mẹ cưng chiều. Mọi thứ dần thay đổi từ 2 năm trước. Có người nói đã thấy Thục Quân chính tay mổ bụng moi tim con mèo mà nàng nuôi. Sau đó lại có người chứng kiến nàng dùng roi đánh tỷ nữ Ngọc Oanh rồi đuổi nàng ta ra phủ. Dần dần trong mắt mọi người, nàng là một cô nương thô bạo, khát máu, mất đi nhân tính. Thục Quân có một đệ đệ tên là Hạo Quân, hai tỷ đệ vốn dĩ rất thân thiết. Nhưng từ khi Thục Quân đuổi Ngọc Oanh ra phủ, Hạo Quân rất căm ghét trưởng tỷ của mình, trở nên vô cùng thân thiết với thứ tỷ Lương Quân. Thục Quân nhiều lần tìm cách chọc giận Minh Thư, muốn đuổi Minh Thư đi, nhưng Minh Thư đều cứng rắn, không chịu khuất phục. Hôm đó, vốn dĩ Thục Quân sai người gọi Minh Thư tới núi Giả, dụ nàng trúng bẫy để dằn mặt nàng. Nhưng lại có người lợi dụng, đẩy Minh Thư ngã xuống vách núi, hòng giáo họa cho Thục Quân. May mắn, Minh Thư chỉ bị ngã chật chân, không nguy hiểm tới tính mạng. Lúc nàng tỉnh lại, nhìn thấy vẻ mặt lôi đình giận dữ của Lục Thảng, nàng lập tức ìu xìu. Lục Thảng thật sự tức điên, nàng và mẹ giấu chàng đi làm thư đồng, mới được mấy ngày đã gặp nạn. Nhìn những vết thương trên người nàng, Lục Thảng vô cùng sợ hãi, chàng luôn nhớ tới khoảnh khắc nhìn thấy Minh Thư nằm trong vũng máu dưới chân núi Vân Hoa. Ân phủ hôm đó có khách dự yến tiệc, dưới sự chứng kiến của rất nhiều người, Ân phủ một mực chắc chắn người hại Minh Thư là Thục Quân. Không ai nghe nàng giải thích, họ yêu cầu Minh Thư rời phủ. Ân lão thái gia nhốt Thục Quân vào từ đường, chuẩn bị đưa nàng về phía nam thôn trang, nhốt lại một thời gian. Vì để tránh cho Minh Thư không chịu ở nhà nghiêm túc dưỡng thương, Lục Thảng đành phải xin nghỉ, ở nhà một thời gian quản giáo Minh Thư. Sau khi bàn bạc với Đào Dị Khiêm, Minh Thư quyết định sẽ minh oan cho Thục Quân. Nàng biết có người đẩy mình ngã xuống vách đá, nhưng kẻ đó tuyệt đối không phải là Thục Quân. Nhưng Ân phủ không muốn truy cứu thêm, nên không ai cho nàng cơ hội gặp mặt nói chuyện. Nàng đành báo quan, nói rằng Ân phủ có người muốn hại nàng. Ân phủ vì muốn bảo toàn thanh danh, liền phái người tới, đưa Minh Thư đi gặp Ân Lập Thành, cha của Thục Quân. Sau khi thương lượng, Ân lão gia cho phép Minh Thư thực hiện kế hoạch của nàng để tìm về chân tướng. Nàng để Đào Dị Khiêm tung tin rằng hôm đó nàng bị người đẩy xuống, tuy nàng không nhìn thấy hung thủ, nhưng lại nhìn thấy người đó có đánh rơi trang sức ở vách núi, nên quay lại Ân phủ tìm kiếm. Ân Lương Quân lòng đầy kinh hãi, lén đi tới núi Giả theo dõi. Nhân lúc Minh Thư không cảnh giác, đoạt lại trang sức, thấy Minh Thư đòi tố cáo, nàng ta xông tới, đẩy Minh Thư xuống vách đá. Minh Thư chưa kịp phản ứng, Lục Thảng đã vội lao tới, không lưu tình chút nào, đá bay Ân Lương Quân, bảo vệ Minh Thư. Sự tình sau đó được tra rõ. 2 năm trước, một tỷ nữ tên là Như Ý, vốn bất mãn vì phải chăm sóc thú cưng, nàng ta tự tay giết chết con mèo. Lúc Thục Quân tới thì xác mèo đã đông cứng, nhưng vì không có ai đứng ra làm chứng, tất cả mọi người đều cho rằng nàng là hung thủ. Ngọc Anh là tỷ nữ, từ nhỏ lớn lên cùng Thục Quân, tình như tỉ muội. Nhưng Ngọc Anh lại âm thầm nhớ thương Hạo Quân, vì thực hiện giấc mơ chim sẻ hóa phượng hoàng, nàng ta nhân lúc Hạo Quân say rượu mà quyến rũ. Thục Quân vì để bảo toàn thanh danh cho đệ đệ, bèn âm thầm giải quyết. Ngọc Anh liền nghĩ kế, tự làm bản thân cả người tràn đầy vết thương, hòng chiếm lấy sự thương hại của Thục Quân. Thục Quân không hề nhượng bộ, đuổi nàng ta ra phủ. Thanh Yến bởi vì ăn trộm, bị Thục Quân bắt được, lại bị đuổi ra theo các, nàng ta ôm hận,
đồn đãi Thục Quân thô bạo hung tàn. Mọi lời đồn cứ tiếp diễn, một khi có tranh chấp xảy ra, mọi người đều đổ lỗi cho Thục Quân, hình tượng của nàng chậm rãi hủy hoại. Lúc này, mọi người sẽ nhìn thấy Lương Quân ôn nhu hiền thục, tôn kính cha mẹ trường bối. Lương Quân tiếp tục tung tin đồn hại Thục Quân, bày đặt nhiều mưu kế, giá họa cho đích tỷ. Nếu Thục Quân bị tiễn về thôn trang, ân gia thứ nữ sẽ có cơ hội được bồi dưỡng, gả và quan lại huyền quý. Đang lúc nàng ta âm thầm vui sướng, thì Lục Minh Thư tới. Sự tỉnh táo của Minh Thư làm Ân Lương Quân sợ hãi, nàng ta cần thiết phải diệt trừ Minh Thư. Nàng ta ra tay để ngã Minh Thư, hòng giáo họa cho Thục Quân, một mũi tên trúng hai đích. Sau sự việc này, nàng ta có thể thế chỗ Thục Quân, nhận hết ân sủng. Sau khi chân tướng sáng tỏ, mẹ con Lương Quân bị đưa về thôn trang giam lỏng, mấy năm tới đều không thể quay về kinh thành. Còn hơn 1 tháng là tới thi hội, Lục Thàng cũng không thể chậm trễ. Hôm sau, chàng trở về Tùng Linh Thư viện. Thục Quân tới thăm Minh Thư, hai người dần trở thành bằng hữu. Biết được Minh Thư muốn kiếm tiền, Thục Quân trang điểm cho nàng, đưa nàng tới kinh thành đệ nhất Tử Lâu. Trước khi thi hội diễn ra, kinh thành thường tổ chức hội thơ, năm nào các thanh niên tài tử cũng nườm nượp kéo tới tham gia, tranh giành thứ tự xếp hạng trên kim bảng. Nghe nói người đứng đầu kim bảng là Tùng Linh Thư viện đại tài tử Trấn Quốc Công công tử Tống Thanh Triểu. Minh Thư muốn nhìn xem ai dám chiếm đệ nhất của Lục Thàng, nhưng khi nhìn thấy người thì tim nàng lại đập lỡ một nhịp. Thì ra đó chính là người hôm trước nàng nhìn thấy ở Tùng Linh Thư viện. Nàng không biết tại sao khi nhìn thấy Tống Thanh Triểu, tim lại rung động, tình cảm ùa ra như đã khắc cốt ghi tâm.